Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh ít nếp xào nha, hương lá dứa nè. Bánh thì mềm dẻo, có cái độ dai dai. Bên trong mình có kết hợp nhân dừa và đậu xanh, có độ béo béo bùi bùi, mình ăn vào nó cũng hấp dẫn hơn ha. Thay vì nếp mình gói bánh tét, nhưng mà làm cách này vừa nhanh lẹ mà mình ăn ngon, vẫn giống như bánh tét luôn á. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 100g đậu xanh. Các bạn ngâm nước cho nở rồi mình cho nước vào nấu. 500g nếp ha. Nếp thì các bạn dùng loại nào cũng được hết trơn á, mình bỏ rửa cho sạch. Thì cái phần nếp này là mình đã ngâm qua một đêm rồi đó, ít nhất cũng khoảng 8 tiếng thì hạt nếp nó nở ra, mình hấp nó mới ngon. Qua cho sạch trở lại xong rồi cái để cho nó ráo nước, tại vì cái lượng nước mình lường là nó đủ luôn. Thì mình dùng ở đây là 200ml nước cốt dừa, 200ml nước lá dứa mình xay ra từ 5 cọng lá dứa già, và đây là 5 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối, dừa nạo sợi, có thì mình cho thêm, còn không có thì bỏ qua. Từ 50 cho đến 100g bột năng, tùy theo các bạn thích dai nhiều hay ít. Quay trở lại phần đậu xanh mình nấu hồi nãy giờ, lửa riu riu nó cũng khô ráo, nó chín rồi nè. Sẽ cho hết phần đậu vô trong chảo, mình sên nhân luôn là 300g dừa gám nạo. Các bạn thêm muối vô ha. Rồi mình cho vào đây 3 muỗng canh đường. Các bạn sẽ sên nhân với lửa dừa để cho đường nó tan ra, để cho nó quyện vào trong phần đậu xanh và dừa. Dừa thì có dừa gám các bạn ăn nó sẽ ngon hơn, nó không có bị xảm nha. Còn không có thì mình dùng đại dừa khô cũng được. Xào một hồi bắt đầu nhân của mình nó dẻo và nó khô hơn, vậy là được rồi nha. Đừng có xào cho nó khô quá, ăn không ngon. Cũng cho cái phần nước lá dứa vô trong cái chảo, mình bắt đầu xào nếp. Tiếp theo là mình cho nước cốt dừa vô nè. Nước cốt béo thì bánh của mình nó mới ngon. Muối mình để cái phần đường lại ha, đừng có cho đường vô. Đảo sơn cái, bắt đầu cái nước này nó nóng lên là được rồi, không có cần phải sôi. Mình sẽ cho nếp vô. Phần nếp các bạn nhớ phải để cho nó ráo nước nha. Cho vô thì mình để ở mức lửa dừa thôi. Mình đảo xoay qua xoay lại vậy nè, để cho hạt nếp nó rút hết cái phần nước này. Cũng không cần phải để lửa cao quá đâu. Mình làm vậy cho nó khô ráo. Bắt đầu các bạn thấy nó rút hết phần nước rồi ha, nó cũng sệt lại rồi nè. Bây giờ thì mình lấy cái phần dừa sợi mình cho vô để xào. Xào dừa sợi cho nó quyện cái đi, rồi mình hãy cho đường vô sau nha. Nếu mà mình cho đường vô trước thì chút nữa hấp cái phần xôi của mình nó khó chín lắm, nó sẽ hơi lâu chín một chút Mình xào bắt đầu nó khô hơn chút, hạt nếp lúc này nó có cái phần nhựa nó ra đó, nó dẻo hơn rồi. Mình sẽ cho đường vô nha. Lượng đường này là mình thấy cái bánh đậm đà, nếu như các bạn thích ít ngọt thì có thể giảm đường lại. Mình cũng đảo đều cho cái phần đường nó tan ra, nó khô hạt nếp trở lại nữa là được. Rồi vậy là được rồi nè. Các bạn thấy đường nó tan ra hết rồi nè, hạt nếp nó cũng dính hơn, nó dẻo hơn Trong lúc nếp còn nóng thì mình sẽ cho bột năng vô từ từ. Cái phần bột năng này là mình dùng ở đây có 50g thôi. Nếu mà múc bằng muỗng canh thì các bạn múc 5 muỗng lưng là nó vừa đó. Thì mình cho vô từ chút một nha, để mình đảo nó mới đều, chứ cho vô một lần nó không có đều. Còn nếu mà các bạn thích cái bánh của mình nó dai nhiều thì mình dùng 100g bột cũng được nữa, cứ cho vô từ từ vậy nè. Quay trở lại phần nhân, bây giờ mình thấy nó nguội rồi, các bạn sẽ do duyên ha. Mình làm cái bánh ít lớn cho nên mỗi một viên nhân mình múc 1 muỗng canh đầy luôn Các bạn vo cho nó tròn và mình đè cho nó dẻ chút xíu nha. Rồi bây giờ bắt đầu đi gói bánh. Mình lấy cái phần nếp mình dàn cho nó mỏng mỏng ra. Cái lượng nếp nó sẽ khoảng gấp đôi hoặc là gấp 3 cái lượng nhân. Rồi cái mình bóp cho nó chặt tay nha, thì ra cái bánh của mình nó mới dẻ ngon. Mình do lần lượt tiếp. Do xong hết một lần đi rồi cái bắt đầu đi gói. Mình làm vậy nhanh lắm. Còn các bạn gói từ cái
Rồi cái làm nó thấy nó hơi lâu, tại vì quay qua phải lấy lá chuối nè, rồi gói nữa. Làm sẵn lần vậy nhanh. Làm hết rồi cái gói luôn lần. Lá chuối thì các bạn xé về ngang khoảng 1 gang tay, lau chùi hai mặt lá, nhúng qua nước nóng hoặc là mình phơi nắng nha, cho lá nó dẻo, gói nó mới dễ. Tạo hình cái bánh thì mình nó sẽ siết thành hình cái quặng á, cái lỗ nó sẽ kín lại. Rồi các bạn sẽ cho bánh vô. Cho viên bánh vô thì mình sẽ túm đều 4 cái góc, đè cho nó chặt vô nha, để hạt nếp nó dẻ. Tại vì bánh ít á, mình không có buộc dây. Thay vì bánh tét á, thì các bạn phải buộc dây, còn bánh ít thì các bạn phải làm cho nó dẻ tay thì bánh nó mới ngon. Mình gói xong hết thì chất vô trong cái nồi luôn nha. Bên bếp là mình có bắt sẵn một cái nồi nước sôi rồi đó. Các bạn bắt nước sôi sẵn thì mình hấp bánh dễ tính thời gian, và bánh nó cũng ngon nữa. Chất bánh thì các bạn để cho nó nằm xuống nha. Mình làm tổng cộng được bao nhiêu đây bánh nè. Cho vào trong nồi mình hấp nửa tiếng là bánh nó sẽ chín. Sau nửa tiếng thì các bạn tắt bếp luôn ha. Rồi cái mình đậy kín, mình để thêm khoảng 10 phút nữa để cho hạt nếp nó ngon hơn. Hoặc là các bạn lấy ra liền cũng được. Bánh sau khi mình để thêm chút xíu nữa, bây giờ mình lấy nó ra. Bây giờ nó nguội rồi. Bánh để nguội ở trong nồi thì cái hạt nếp nó dẻo hơn. Mình chỉ cần nửa tiếng đồng hồ thôi. Đối với cái bánh này mình đã xào sẵn rồi, thì cái hạt nếp nó cũng đã chín một phần rồi đó. Mình làm cái phần nhân cũng hơi to, cho nên là nhìn cái bánh nó cũng đều đặn hơn, ăn nó không có bị ngán. Các bạn làm nếp nhiều thì nhìn cái bánh nó sẽ hơi bị ngán một chút. Bên trong là nhân dừa kết hợp với đậu xanh, nó có vị béo và vị bùi, thì mình ăn nó cũng ngon ha. Có thêm dừa nạo ở bên ngoài nữa. Bánh rất là dẻo luôn, béo ngậy nước cốt dừa và thơm thon thỏn cái mùi lá dứa nữa. Cái màu lá dứa tự nhiên cho nên là nó không có được đậm đâu. Cái màu nó hơi hơi, nhưng mà mình ăn vào rất là thơm. Có thêm cái phần dừa sợi ăn nó giòn giòn, giống như là mình ăn cái phần dừa sợi trong bánh su xê vậy đó. Nó giòn giòn, thơm phức và béo nữa. Kết hợp thêm nước cốt dừa và phần nếp thì các bạn gói vô nó không có bị dính lá đâu. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng với món bánh ít nếp xào lá dứa này nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.